Mẹo khử mùi thuốc lá trong xe hơi đơn giản và hiệu quả. Thuốc lá không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe mà còn để lại mùi hôi khó chịu, đặc biệt là trong không gian kín như xe hơi. Đối với những ai thường xuyên hút thuốc trong xe hoặc mua phải xe đã từng sử dụng bởi người hút thuốc, việc khử mùi thuốc lá là điều rất cần thiết. Cùng mẹo vặt cuộc sống xem qua những cách đơn giản nhưng hiệu quả để loại bỏ hoàn toàn mùi thuốc lá trong xe, giúp không gian xe luôn thơm tho, sạch sẽ và dễ chịu ngay sau đây nhé. Số 1. Sử dụng giấm trắng. Giấm trắng là một chất khử mùi tự nhiên mạnh mẽ. Bạn có thể đặt một bát giấm trong xe qua đêm để hút mùi thuốc lá. Ngoài ra, bạn cũng có thể lau sạch bề mặt nội thất xe bằng khăn thấm giấm pha loãng. Giấm giúp trung hòa các hợp chất gây mùi trong không khí, khiến xe của bạn thơm tho hơn. Số 2. Sử dụng than hoạt tính. Than hoạt tính có khả năng hấp thụ mùi hôi rất tốt, bao gồm cả mùi thuốc lá. Đặt một túi nhỏ than hoạt tính trong xe sẽ giúp loại bỏ mùi hôi một cách tự nhiên. Than hoạt tính không chỉ khử mùi hiệu quả mà còn là phương pháp an toàn, không gây hại cho sức khỏe. Số 3. Sử dụng baking soda. Baking soda là một chất khử mùi tuyệt vời cho các bề mặt như ghế và thảm xe. Rắc một lớp mỏng baking soda lên các khu vực này để qua đêm và sau đó hút bụi sạch. Baking soda sẽ hấp thụ mùi thuốc lá và các mùi hôi khác, trả lại không gian xe thoáng mát. Số 4. Dùng tinh dầu tự nhiên. Tinh dầu từ cam, chanh hoặc bạc hà có thể tạo cảm giác dễ chịu trong xe và giúp khử mùi thuốc lá. Bạn có thể sử dụng máy khuếch tán tinh dầu hoặc nhỏ vài giọt tinh dầu lên khăn giấy và đặt trong xe. Mùi hương tự nhiên của tinh dầu sẽ làm dịu và che phủ mùi hôi. Số 5. Vệ sinh hệ thống điều hòa. Hệ thống điều hòa có thể giữ lại mùi thuốc lá và thổi mùi hôi ra khắp xe. Để khử mùi, bạn nên vệ sinh lọc gió của điều hòa và sử dụng các sản phẩm khử mùi chuyên dụng cho hệ thống điều hòa. Số 6. Dùng cà phê xay. Bột cà phê không chỉ có mùi thơm mà còn giúp hấp thụ mùi hôi. Bạn có thể đặt một bát nhỏ bột cà phê trong xe và để qua đêm. Mùi cà phê sẽ nhanh chóng thay thế mùi thuốc lá và tạo không gian dễ chịu trong xe. Số 7. Sử dụng vỏ trái cây họ cam chanh. Vỏ cam, chanh hoặc bưởi có chứa tinh dầu tự nhiên có khả năng khử mùi thuốc lá hiệu quả. Đặt vỏ trái cây trong xe và để chúng hoạt động trong vài ngày, chúng sẽ làm không khí trong xe trở nên tươi mới và loại bỏ mùi hôi. Số 8. Dùng nước xịt khử mùi chuyên dụng. Các loại nước xịt khử mùi chuyên dụng dành cho xe hơi có thể giúp loại bỏ mùi thuốc lá nhanh chóng. Hãy chọn các sản phẩm không chứa hóa chất gây hại và xịt đều trong xe, tập trung vào các khu vực thảm và ghế ngồi, nơi dễ lưu mùi. Số 9. Làm sạch nội thất xe. Để khử mùi thuốc lá triệt để, bạn nên làm sạch kỹ lưỡng nội thất xe, bao gồm ghế, thảm và các bề mặt như cửa sổ. Sử dụng máy hút bụi và dung dịch làm sạch nội thất chuyên dụng để loại bỏ mùi thuốc lá còn bám trên các bề mặt này. Số 10. Thông gió cho xe thường xuyên. Mở cửa xe và để xe thông gió thường xuyên là cách đơn giản, hiệu quả để loại bỏ mùi thuốc lá. Điều này giúp luồng không khí tươi mới đi vào và đẩy mùi hôi ra ngoài, giúp xe luôn thoáng mát. Trên đây là các cách khử mùi thuốc lá trong xe hơi, hãy áp dụng khi cần thiết nhé. Cho giúp mình một lượt đăng ký kênh nhé. Chúc bạn vui vẻ.